Today is the 10th of December. This is our last lecture for the year on the 6th Patriarch Sutra. We presently on slide number 186, I'm told. Text. In keeping with the former prediction, the master arrived to shave his head and received the precepts. He instructed the four assemblies on the doctrines of the transmitted proper Dharma. Sư chư sư, chu pháp, sâu chiết, chỉ yu sư trung khai sư, cháo truyền chư pháp chữ, y rủ xí huệ, đúng không? Thật quả như lời sấm truyền sư đã đến chỗ này mà xuống tóc thọ giới và khai thì lịch đại tổ sư truyền thừa. Chiên xong ạ. Ví dụ xí chiên, truyền thừa cho tứ chúng. 187 commentary instructed the 6th Patriarch instructed the assembly. Ngài Lục Tổ khai thị cho đại chúng. This when you instruct, you teach a dharma, that's the job of a dharma master. Khi mà quý vị dạy khai thị, nói về pháp, dạy về pháp, đó là công việc của người pháp sư. Okay, because the Dharma master is responsible for transmitting the proper Dharma. Tại vì cái người pháp chủ, người pháp sư đó là người có phụ trách là truyền cái chánh pháp. And the Buddha says the Dharma depends on the monks for its transmission. That's right. Absolutely. And always so much competition when you lecture. Mỗi lần nói pháp, ôi gì cũng có sự cạnh tranh với em bé này hết. I know you all are paying more attention to him than my lecture. Tại vì nghe chú ý con thằng em bé này nhiều hơn là chú ý lời giảng của thầy. So the monks really is in charge of the Dharma transmission. Là người tăng là cái người mà phải nói pháp cho đại chúng nghe. Okay. Why is that the Buddha says you depend on the monks and not the nuns? Tại sao nói là ý lại vào tăng mà truyền, không ý lại vào ni? Does anyone know? Anyone knows why is he's so discriminatory? He says, I depend on the monks to do it, and the nuns, well, you know. Why is that? Does it offend you, Master Sang-wook? No? You are too Asian. The Westerners would be so offended, wouldn't you? Huh? I mean, so why are we so sexist? Why are we Buddhists so sexist? Tại sao cái người Tây phương bây giờ quý vị cẩn thận cái chuyện này mình nói như vậy là tại sao mình cứ trọng nam mà khinh nữ? It's like you favor the men and you look down upon the women. That's what the Westerners accuse the Buddhists of being. I know that some Caucasian women in the past have got so offended when I heard about the fact that, you know, we depend on the monks, not the nuns, for the Dharma transmission. Okay? So why is it? It's a cultural thing. Xian Tong says it's a cultural thing. It's an Asian thing. But what about now we're not in the same culture. We're not in Asia anymore. Now we're in the West. What to do?
How do you explain to the Westerners? Sao mà nói giảng người Tây phương được? I took a lot of heat personally for the Westerners, of Western females who came to me and says, "What are you doing here? I mean, I thought you are a clever, intelligent, and reasonable person, and yet you're just another male chauvinist pig." Yes. So, question: the non-who is enlightened can transmit? The nuns who is enlightened, are they able to transmit the Dharma? Are they able to teach the Dharma? Những cái câu hỏi là những cái người ni mà đã giác ngộ có quyền truyền pháp là không? Okay. To tell you the truth, I don't know why. The Buddha said that the Dharma depends on the monks for its transmission. Nói thật với quý vị, thầy không biết tại sao Đức Phật nói như vậy. I don't have the Buddha's wisdom, so that's why I don't know. This is from the Buddha's mouth. Okay. Đây là cái lời nói Đức Phật, thầy không hiểu được cái ngụ ý của Phật. I have no idea why he said so. My master never explained that either. Không có ông Tăng nào giảng như vậy. No monk ever explained this. Okay? Just because I ask a question doesn't mean I have an answer. Cái vị mình hỏi không nghĩa thầy trả lời được. Okay? It's yes. But we are Mahayana people are not going to tiptoe around the problem. Chứ là cái người học Phật pháp mình không sợ, mình không có nói cái vấn đề mình đừng có né, đừng có sợ sệt mà chạy xung quanh. If we don't know, we don't know. We say we don't know, it's okay. Okay? But there's no need to tiptoe around the issue. Không cần phải né cái chuyện này. Yes. Maybe when one transmit, the woman can come and learn. But if the females start transmit, the guys will be too offended to come because they are According to the Koreans, maybe according to Korean princes, ordinary people prefer, the men would be offended if they have to learn from a woman. So Korean. It's true? No? I don't know about that. There's probably some truth in there. Yes, sir. Okay, careful, xin trừ. Don't get me in trouble. Lúc đầu thì Đức Phật giảng theo cái phương tiện lúc đầu là cho nam tông, thì người nữ không được tham gia tăng đoàn, tại vì nếu tham gia thì pháp Phật sẽ kết thúc sớm, thì cái nghiệp của người phụ nữ. Vì lý do ngạ nan để mà cho nạp vô, đó là bên tạng. He doesn't listen. This guy doesn't listen. Nhưng mà qua tới pháp qua là đại thừa thì Đức Phật nói là nam nữ không có phân biệt. Nàng rồng có 8 tuổi xuất sanh nữa. Nhưng đều respectfully, sir. The Buddha's teaching transcends time. You cannot say only valid during Hinayana era, not the Mahayana era. It's not true. Cannot be true. Incorrect. He says that his point is that when the Buddha first taught, he said this is the only monks are allowed to be left home people, no nuns. Okay, and then later he allowed women to come bhikshunis. So therefore the teaching applies to the prior era. I say it's not true. Ông thầy cũng nói là lúc bắt đầu mới Phật mới dạy thì không có nữ, chỉ có tăng thôi. Rồi sau này Phật mới cho phép ni vào, thì bởi vì lời dạy chỉ áp dụng cho thời trước thì nó không có. Cái lời Phật dạy đó, nó siêu việt cái thời gian. Sao mà nói mà chỉ dạy chỉ đúng một thời gian đó thôi mà lời sai không có. All the Buddhist teaching, by the way, is true in the past, is true today, is true forever in the future. Quý vị biết những cái lời dạy của Phật á, đã đúng từ quá khứ, đúng ngày hôm nay và đúng trong tương lai, tầng vô tầng thời gian luôn. To the end of time, it's true. It will never change. Anyone? Aren't all religions like that? For example, my family is Catholic, and all priests are men. Right. Well, it's because they copied it from the Buddhists. Oh, I shouldn't have said.
He said, Catholics, they also depend on the priests and not the nuns. Yes. I would give it a historical, anthropological perspective, Master. I would say that the original receivers of Dharma were all males, were they not, from the Buddha? And if so, the following in a patrilineal society is the men that would participate to begin with, and it would just begin to repeat itself from generation to generation, which we see today, where women can easily trade places with men in virtually every pursuit there is. Today, many women are better than men. Yes. It's scary. Depressing, you ask me, but yeah. Okay. I don't know. I feel that it's a wisdom that I don't understand. I don't know why he says my dharma will depend on the monks for its transmission. Thế không hiểu tại sao Đức Phật nói như vậy. What he means probably is not a condemnation, could be a prediction. Mình có thể nói nhìn cái này bằng cách là Đức Phật không phải là phán, Đức Phật chỉ nói tiên tri nó như vậy. He says it's a prediction. My dharma in the future will depend on monks, so that for its transmission, which is a clue for us to recruit more men. Oops, that doesn't help. I mean, look at that. Mary Jo is even so unhappy. It's a joke. Yes. Master, to be fully ordained to become a monk, how many priests? Oh, that's not going there. That's another can of worms. Can we postpone it? One embarrassing moment is enough for a lecture. She asked, "What about when you will become fully ordained? How many precepts do the monks have versus the nuns?" I said, "No, that's not what you want to go into either today. Maybe another day." Okay, can I jump? Can I jump ship here and ignore that for the moment? I have one upset client already. So. Okay. Here's what my personal observation. Okay, đối với cá nhân thầy thôi, I can only see so far in my limited career. I noticed that the monks have higher levels than the nuns. Thầy để ý thấy á, cái trình độ mấy ông tăng đó cao hơn trình độ mấy sư cô. I have yet to see a nun who is higher than a monk. Thầy chưa thấy sư cô nào mà trình độ cao hơn ông tăng này. For some reason. Okay. Buddhism, Mahayana, as far as Mahayana is concerned, Buddhism is concerned, is meritocracy. Cái Phật giáo chúng ta đó là cái hệ thống của cái khả năng, chứ không phải là về cái giai cấp. Okay. It's the people who are competent who will lead the assembly. Cái người mà có tài năng á, thì có thể hướng dẫn cái đại chúng. For instance, ví dụ, when my late master was a novice, Ngài Tiến Hóa, khi Ngài làm còn sa di đấy, he was a novice, he was trainee for 19 years. Ngài làm sa di 19 năm trời. He once went to a temple. Rồi Ngài tới một cái chùa đó. And the head monk recognized my late master's level. Thì ông sư đó thấy Ngài Tiến Hóa là trình độ giỏi. So even though Master Shewa was a novice, he was actually the head of the assembly. Mặc dù Ngài Tiến Hóa vẫn còn sa di, nhưng để ông phương trưởng đó phong cho Ngài Tiến Hóa làm thủ chúng. Was the head of the assembly, meaning he's number 2 in the temple. So he stands before all the other monks, fully ordained monks. Thì hồi đó Ngài Tiến Hóa đứng đó, đứng trước tất cả những ông sư khác trong chùa. Okay, so it's about
wisdom. Cái Phật giáo mình là tùy cái trí huệ, dựa vào cái trí huệ. The transmission of the Dharma is not a title, is not a position. Cái chuyện mà truyền pháp là không phải là một cái chức vụ, okay? Hoặc là một cái địa vị, mà thiệt sự cái truyền pháp là một cái công tác. The Dharma transmission is a work. It's not a title at all. Okay? Meaning that you must have the wisdom to be able, the wiser people, the high level wisdom are able to comprehend more, therefore they can transmit more of the Dharma, regardless of position. Thành cái Phật Pháp chúng ta đó là tùy cái trí huệ của quý vị. Người mà trí huệ cao hơn đó, thì hiểu nhiều hơn, thì phải truyền nhiều hơn, chứ không phải cái địa vị. It doesn't matter if you are old or young, okay? Không cần biết, không thiết cái vị là trẻ hay là già. It's about how high your level of wisdom is. Nó chỉ quan trọng nhất là cái trình độ trí huệ của quý vị thôi. Okay? I don't know about you. If I find a nun who has, this is a good part, who has higher level wisdom than a monk, I would bow to her as my master. I have no problem with that. Tại đối cá nhân thầy, nếu thầy gặp một người ni, okay, even a lay person, if I find a lay person who has higher level wisdom than a monk or a nun, I would bow that person as a master. Cá nhân thầy, I don't discriminate. I don't care if it's a monk or nun or male or female. It doesn't matter to me. Personally, I want to learn from the best. Cá nhân thầy muốn học cái người mà giỏi nhất. Okay? I don't want to waste my time. Cuộc đời thầy nó quan trọng. I don't want to waste my time. Okay? Time is too short. Đời nó ngắn ngủi quá. Mình không thể phí thì giờ mình được. Right? Yes, ma'am. Are they nuns that are bodhisattvas? Of course they are. But for some reason, these nuns that I've seen, who that in the major organizations, the level is lower than the monks. Yes, of course, there are nuns who are better than the monks. Absolutely, okay. But when it comes down to the places where you go and learn the Dharma, the monks are, for some reason, higher level than the nuns. Invariably, I have seen no exception so far. Thầy chưa thấy cái chỗ mà truyền pháp đó, không có chỗ nào mà người đi mà giỏi hơn người sư hết đó. I have yet to see it. Okay, for example, ví dụ, to be blunt, the CTTB has a lot of nuns who are pretty good. Chẳng như cái Phạm Bậc Thành có nhiều cái hệ thống, có nhiều cái sư cô rất là giỏi. But you know, if you go to a great Dharma assembly, khi mà quý vị tới một cái đại hội Dharma assembly, khi quý vị tới một cái pháp hội đó, and the people spoke Dharma, rồi khi quý vị tới pháp hội nghe tới giảng pháp đó, okay, you see that the monk who spoke Dharma are high level than the nuns because their teaching is more profound. Thì cái người trong hệ thống Vạn Bậc Thành, quý vị khi tới gặp pháp hội, nghe những thầy giảng pháp với những sư cô giảng pháp, quý vị thấy sự khác biệt giữa ông thầy với sư cô. Cái ông thầy giảng trình độ cao hơn. Okay? That's a fact. All right? So that's my observation. You know, I offer you my humble opinion. That is, I don't care about the gender. I don't care about the race, the experience. I'm looking for the best teacher available. That's my attitude. Cái thái độ thầy không cần cái phân biệt giữa nam nữ, phân biệt cái màu da hoặc là cái tuổi tác. Thầy muốn học cái người giỏi nhất. That's all I'm interested in. If I spend time doing something, I would want to learn from the best. Nếu mà thầy muốn học hỏi, thầy muốn tìm thầy giỏi nhất, that's always my attitude. You know, I landed, somehow I got to the best teacher I could find. Như trong quá khứ thầy may mắn gặp được ông thầy mà giỏi nhất mình có thể kiếm được. That's it. And after that, I couldn't find anyone near his level. Sau đó
thầy không gặp người nào mà như cái trình độ này nữa. Because let me tell you, my nature is that if I found someone else, I would have gone to the other person. Cá nhân thầy ấy, nếu gặp thầy nào mà giỏi hơn, sư cô nào giỏi hơn ngài Tiến Hóa, sẽ qua người không? Okay? Because we're seeking wisdom. It doesn't matter who the teacher is. Mình học Pháp á, mình chỉ cần biết cái người giỏi nhất mình học thôi. Mình không cần biết người ta là sao hết. Nghĩa người ta mà giỏi, người ta muốn dạy mình tới mới học. Tội gì mà không học. Why would you stick to person say, oh, I'd rather learn from a monk. I'd rather not learn from a nun. Are you silly? That's silly. No? Quý vị đồng ý không? Tại sao mình phân biệt nam nữ làm cái gì? However, I challenge you to prove that I'm wrong. That you find me a nun who's better than the monks out there, I promise you, I will bow to her as my teacher. Find me a nun who's better than Master Shehua, I will bow to her as my teacher. Nếu như mà quý vị chỉ cho thầy biết một cái sư cô mà giỏi ngài Tiến Hóa, thầy sẽ quỳ xuống xin sư cô đó làm thầy ngay. Okay? That's my attitude. Yes. You know any nun that That statement is more a prediction than a... I feel it's a prediction, so that we know in the future, we know that such, that usually it's the monk who's better level. Okay? And so far, I have yet to see any nun who's better than a monk. And give you an example, the nuns in my master's system is much lower level than the monks. Quý vị biết không? Cái trong hệ thống ngài Tiến Hóa đó, mấy sư cô đó, trình độ thấp hơn mấy ông thầy nhiều lắm, thấp xa lắm. I mean, they're so far away. Quảng Ngân biết không? Sư cô nó xa quá đi, không thể nói so sánh được. It's no comparison. Not even close. Okay? That's from my personal perspective. Đó là cái cá nhân, cái nhìn, quan điểm cá nhân thầy thôi. On the other hand, as a teacher, okay, why should you discriminate between a monk or a nun? Vậy cái quan điểm của người thầy á, tại sao mình phân biệt người nam nữ làm cái gì? Hả con ơi? Đúng không? The concept in Buddhism, we talked about it a few weeks ago, is Dharma vessel. Quý vị nhớ không? Cái đây vài tuần mình giảng về cái quan niệm là cái pháp khí. The teacher is supposed to find a Dharma vessel, no matter how small, how big it is. Okay? Người thầy phải kiếm một cái pháp khí, hoặc là nhỏ, hoặc là trẻ, hoặc là già. Doesn't matter how young, how old, how tall or short, lùn hay là cao. Okay? It doesn't matter. You find a Dharma vessel that you need to transmit the Dharma to. Mình tìm pháp khí để mình truyền lại cho người ta. Let me tell you, I know my master doesn't discriminate between men and women. Thầy biết ngài Tiến Hóa nó không phân biệt giữa nam với nữ. They don't. At his level he doesn't. Trình độ ngài Tiến Hóa không phân biệt nam nữ. Okay? Okay? So as a teacher, you're going to transmit it to the persons who are worthy of receiving a transmission. Ở cái phương diện người thầy đó, người ta tìm một cái pháp khí để mà xứng đáng thì mình dạy cho người ta, mà đâu cần biết người ta là ai đâu. Doesn't matter who you are. You could be so poor, you could be a lay person, quý vị có thể người tài gia, quý vị có thể người xuất gia. Remember, the 5th Patriarch transmitted his Dharma to the 6th Patriarch when the 6th Patriarch was still a lay person. Quý vị nhớ lại không? Lịch sử Phật giáo mình á, lúc mà ngũ tổ truyền y bát cho lục tổ lúc đó chỉ là người tài gia thôi. You notice that? See? It happened already. It's a precedent already. Okay? You're very agitated today. Yes. All right? Yes. Master, you once mentioned that in Master Sama's temple, the monks got trained better than the nuns for some reason. They trained the monks more.
Perhaps because they're better Dharma vessels. Thầy được huấn luyện nhiều tại vì người ta là pháp khí. What I didn't explain to you in the Dharma vessel concept, thầy không giảng cái việc cái pháp khí đó. Khi nói về pháp khí đó. Every one of us is a Dharma vessel. Tất cả chúng ta đều là pháp khí hết. Okay? But you need to make yourself worthy, a worthy Dharma vessel. That's you, not the master. Thằng quý vị biết không? Phải là cái chuyện mà quý vị, trách nhiệm quý vị phải tự làm mình xứng đáng làm pháp khí, chứ không phải chuyện của ông thầy. You remember, Huayker, okay, Venerable Huayker, made himself a worthy Dharma vessel over a span of 9 years. Quý vị để ý không? Ngài Huệ Khả đó, người Tàu đầu tiên, người tổ Tàu đầu tiên hết đó, Ngài từ chuyển mình thành một cái pháp khí sau 9 năm trời. Okay? You make yourself a worthy Dharma vessel. That's the point. Người làm mình xứng đáng thì trở thành pháp khí thì ông thầy sẽ truyền cho quý vị. You make yourself a worthy Dharma vessel, you receive the Dharma. It doesn't matter who you are. Đối với thầy, quan niệm thầy là mình tạo thành cái pháp khí, người xứng đáng để nhận pháp được dạy đó. That's it. Okay? You sit there and you do nothing. You expect to be taught. Cái việc ngồi đó không làm gì hết đó. Okay? Then you are worthy of so much transmission. You are worthy to be taught so much. Nếu cái việc không chịu làm việc, không chịu làm khiến mình xứng đáng, thì cái việc được dạy với chừng đó thôi. Okay? That's why in my master system we work our butts off. Trong hệ thống của Ngài Tiến Hóa đó, để ý thấy đó, ai cũng làm việc dễ sợ. Because working is a way to turn yourself into a worthy Dharma vessel. Tại vì làm việc như vậy là cái cơ hội để quý vị tự biến mình thành một cái người pháp khí. How else you gonna make it happen? You pray to God? Quý vị biết không? Nếu quý vị không chịu làm việc ấy, thì làm sao mình trở thành pháp khí được? How? How you become a Dharma vessel if you don't do something to change yourself? Nếu quý vị không chịu làm gì hết để tự chuyển mình ấy, thì làm sao mà quý vị trở thành thay đổi được? Đúng không bạn ơi? You can't sit there and say, oh, I'm a worthy Dharma vessel. Nếu mình trước giờ mình không làm gì hết, làm sao mình đổi được? Có cái gì mà nó thay đổi đâu. Make sense? It's implied. That's why in my master system we work our butts off. Trong hệ thống Ngài Tiến Hóa thì quan sát như vậy. Ai còn làm việc dễ sợ lắm. We all so swamped. Ai cũng bận rộn, không thể tưởng được. Okay? Any questions? So do we buy that, I don't believe that actually the Buddha is sexist? Okay? That is more the prediction. It turns out that invariably it's the men who work harder than the women. That's a fact. Sự thật á, trong về cái lời nói Đức Phật là đó là một cái tiên tri chứ không phải cái lời phán quyết, mà thiệt sự nó được chứng minh mà trong cái lịch sử Phật giáo mình, những cái người đàn ông là người làm việc nhiều hơn người đàn bà. I'm not talking average. Không phải nói chuyện trung bình nha. I'm talking about the patriarchs at that level. They work much harder than the women. Thành tới cái trình độ mà làm tổ sư đó, mấy cái người tổ sư họ cực dễ sợ, họ làm việc dễ sợ, làm việc nhiều hơn bên nữ nhiều. That's how they became patriarchs. They do work harder than the women. They did work harder than the women of their generation. Sự thật á, là trong cái thế hệ của họ đó, mấy ông tăng đó, họ làm việc nhiều hơn bên nữ, thành ra họ trở thành tổ sư được. By the way, there's also some female patriarchs as well. Quý vị biết không? Cũng có nhiều cái tổ sư người nữ nữa. It's not very well known. Họ không có nổi tiếng thôi. Okay?
They're not well known because the level is still lower than the other patriarchs. Họ không được nổi tiếng tại vì cái pháp họ không ngoài những cái pháp của những mấy ông tăng. That's why. Okay. Okay. Finally. Okay. As far as the Chan school is concerned, cuối cùng về cái phương diện thiền tông, it's not uncommon for monks to go and learn from the enlightened nuns. Trong quá khứ đã có nhiều ông tăng đã đi tới học với những cái người ni mà đã giác ngộ rồi. And that's how they became enlightened under the nuns. Và những người ông tăng đó đắc được đạo nhờ học với một cái người ni đã giác ngộ rồi. The monks who became enlightened under enlightened nuns. Có rồi. All right. So it goes to prove to you that the Buddhists at that level they're non-sexist. Chứng minh với quý vị thấy trong những cái người trong chuyên gia đó, người ta không có phân biệt nam nữ đâu, không có kẹt cái chuyện đó đâu. All right. Any questions? Yes, sir. This observation, it's strange that this fact, as you described, it exists when, if this is the Dharma ending age, that more women are attracted to the Dharma than men are. Yes. It's true on the average, but at the top of the pyramid, it's a different level. So Jim says here in this era here, there's more women who practice than men. Okay. Đó, ông nói là trong cái đời mạt Pháp này, cái chùa nó nhiều người phụ nữ hơn người đàn ông. Tôi nói đúng, nó trong cái sự trung bình thôi. Đều trong cái trường độ cao đó, but at the top level, okay, there's more men than women. Đều á, tại tới cái trình độ cao rồi ấy, thì đàn ông nhiều hơn đàn bà. Would you like to know why? Biết tại sao? Why is that? I give you a hint cho quý vị biết cái ví dụ này. Okay. The men can endure more hardship than women. The male body can take more beating than a female body. Tại vì như vậy, quý vị biết là sự thật á, thì cái cơ thể người đàn ông đó, nó có thể chịu cái đánh đập, cái hành hạ nhiều hơn cơ thể người đàn bà. The female body is not built to take abuse. Mary Jo disagrees. No, it's just so depressing. So we actually have to wait till we're in a male body to make more progress. No, you come enlightened, it's all the same. This is a no-win subject. I mean, no matter I say, I just he sounds like a male chauvinist pig. I've been labeled already. Cái càng nói càng bị kẹt. Là sự thật á, là cái người đàn ông đó, cái thân thể người đàn ông á, chịu khổ, chịu bị đánh đập nhiều hơn thân thể người đàn bà. Thân thể phụ nữ đó chịu đựng không nổi. Cái thân thể người đàn ông bị dày vò nhiều hơn, chịu đựng cái đó được. Okay. Nhưng điều cuối cùng á, là nếu như một khi mà quý vị mà đã giác ngộ rồi thì không còn phân biệt giữa nam với nữ nữa. Once you become enlightened, it's unisex. It's no more male and female. Yes. Master, in the Shura exhibit, we used to put up the 54 great disciples of the Buddha. Yes. And of the 54, was it something like 13 or 14 nuns, Buddhist nuns, and they're all enlightened as well. Right. So we already have a precedent to show that women can be enlightened. Yes. It's not about being enlightened. It's about reaching a high level of enlightenment. That's the bottom line. Enlightenment, many people are enlightened. But
But the higher level enlightenment are able to understand more the Dharma than lower level. Any other questions? Ai thắc mắc gì khác không? All right, we can move on. Okay. It's hot in here. Okay. Of the proper Dharma, chánh pháp, the proper Dharma is the Dharma that's consistent with the Buddha's teachings. Cái chánh pháp là cái pháp mà nó tương ưng với cái lời Phật dạy. And traditionally, it goes through lineages of patriarchs. Thường cái chánh pháp nó được truyền qua những cái dòng của tổ sư. Okay. Any questions? Ai thắc mắc gì không? So that's why in this Dharma ending age, people don't talk about it anymore. Cái thời mạt Pháp không ai nói về cái dòng hết, cái dòng giỏi lắm. Because these patriarchs are far few in between, and that's why as a Dharma ending age, we depend on people. You learn from people who are not enlightened, who don't know the proper Dharma, and that's unfortunate. For myself personally, I like to remind people that the safer teachers are the ones who belong to that proper Dharma lineages, those lineages. Cái thời mạt Pháp này không biết ông thầy, không biết ai là thầy giỏi, because no one knows in this Dharma age who is a proper teacher. So you stick to these lineages of certified teachers. Thành cái vì lúc học Pháp đó, cũng như đời xưa nên tới học những cái chỗ mà họ thuộc cái dòng của cái chánh Pháp đó, thì cái vị học đúng Pháp. Okay. And nowadays it's unfortunate, but people have the impression that the monks and nuns who have a degree from university, with all due respect, are the one knowledgeable in Buddhism. No, they're not. Cái thời mạt Pháp này có người đại đa số người Phật tử nghĩ rằng mấy ông sư mấy sư cô mà có cái tiến sĩ bằng tiến sĩ là những người hiểu về Phật pháp. Thực ra họ không hiểu. Okay. I assure you that I have yet to see a patriarch who has a PhD. Okay. Thầy chưa thấy ông tổ sư nào mà có cái bằng tiến sĩ hết. Never. It is because you're still seeking certification from others. How can you be a patriarch when you need to have someone tell you earned this PhD from us? Okay, it's an attachment there. It's not necessary. Quý vị thấy nếu một người sư người đi học ra cái bằng tiến sĩ đó, mà thì cái đó là để có cái sự chấp trước và cái sự công nhận người ta. Okay, ông tổ sư đó, the teacher and the patriarchs are the teachers. Ông tổ sư là ông thầy của ông thầy luôn đó. Sao ai mà chứng nhận? How can they possibly receive certification from people who are not patriarchs? Thành ông tổ sư, ông thầy của ông thầy, thành chỉ có thể được loại tổ sư xác nhận mình thôi, chứ không thể nào người khác xác nhận được hết. Alright? Any questions? Ai thắc mắc gì không? Alright. 188 text.
In the spring of the following year, the master took leave of the assembly and returned to Baolin. Yinzong, together with more than 1,000 black-robed monks and white-robed lay folks, accompanied him directly to the Caoxi. 这年春，师慈众威宝林，印宗与脑白松者千余人，直至Chảo Xi. Mùa xuân năm sau, sư Từ Giả đồ chúng về chùa Bảo Lâm. Khi ấy, sư Ấn Tông cùng các vị tăng tại gia có trên 1.000 người theo ngài tới thẳng tới Tào Khê. 189, Bảo Linh, Bảo Lâm. Now the Nan Hoa, called Nan Hoa, the temple we saw this morning in the video. Bảo Lâm là bây giờ đổi tên thành Nam Hoa, là buổi sáng mình coi cái video của cô Nancy đó. It was built in 502 by the Indian Tripitaka master Sanana Baishaya, xây từ năm 502 cho cái pháp sư người Ấn Độ tên là Trí Dược. He said the name here means wisdom medicine, Chư Yao. Trí Dược là đại sư. Expanded by the 6th Patriarch to accommodate the gathered as many as the cloud disciples. Sau này ngài Lục Tổ đó mới bành trướng ra để mà đáp ứng nhu cầu cho đệ tử của ngài là đông như là mây vân tập vậy đó. Alright. Black robes. Back then the black robes are for left home people. Đi xưa đó mặc áo đen á, là của người xuất gia. White robes are for lay people. Áo trắng á, là for người Tàu. Okay, those are the times back then. Okay, traditions back then. 191 text. At that time, Vinaya Master Tong Ying of Jingzhou and several hundred students followed the master and came to stay there. So far you see, so Sứ Jingzhou Tong Ying Lü Sư与学者数百人，依sư ở trụ. Lúc ấy Thông ứng luật sư ở Kinh Châu cùng các vị học giả có cả 100 người, cả vài trăm người, sau 100 người đều theo học với đại sư. Okay. There's some mistake in the translation of Vietnamese text. My apologies. Vinaya Master Tong Ying. Why does the Vinaya Master follow on the 6th Patriarch? Tại sao ông luật sư lại đi theo học một cái ông Ngao Lục Tổ? Hả? Tại sao luật sư mới đi học Lục Tổ? Why is that? Does anyone know? He, along with several hundred students, followed and went to Cao Xi to learn from 6th Patriarch. Ông luật sư này đó, ngài đi dẫn đệ tử hơn cả mấy trăm người đó, 700 người tới Lục Tổ, tới theo học Tổ học. So you see total at least 1,700 students, residents. Thì quý vị thấy Lục Tổ hồi đó 1.700 học trò đi theo học. And people ask me, how do you feed these people? Người hỏi thầy sao mà tiền đâu mà nuôi họ? How do you feed these mouths? Sing and dance. Like the Hare Krishna. That's the beginning of Hare Krishna's tradition. 1.700 người cái miệng để mà nuôi mỗi ngày. Can you imagine at lunch? Nấu cơm là chết luôn. Just try to cook how many pots of rice for 1,700 people. 1.700 người mà nấu nồi cơm, biết bao nhiêu nồi cơm mới sao? Yeah. So Jin Xiang says we have a huge a pot
about the size of the Buddha Hall. Cái chảo to bằng cái Phật điện này. Sao cô Quảng ơi? Vậy thì ha, hay ha. Mà mình không nghĩ chứ coi, đó là 1.700 người tại gia, xuất gia thôi đó, biết bao nhiêu người tại gia nữa, dễ sợ không? Hồi xưa đông như vậy. It's amazing how many these people are. So why would a Vinaya master follow this monk who's uneducated? Tại sao mà một cái ông luật sư? See, the Vinaya master, the people who specialize in studying the books, they research the Vinaya teachings. Luật sư là cái người mà chuyên môn nghiên cứu cái sách về luật. Okay, they know all the details. You know, the details of the sash. Luật sư mà ông biết là cái y này nó phải ra sao, how big it can be, how it should be done. For example, this sash here is not quite according to the Vinaya. Chẳng như cái người luật sư sẽ nói cái y của thầy đang đắp đây nó không đúng theo cái lời luật của trong kinh luật của Phật dạy. It's not. It should be a little bigger right here. You see this thing here is Taiwanese. Đây là hệ thống người Đài Loan. The true original Vinaya specs is that this thing here, the flap here, should be about 1 inch. Thì ra theo cái luật á, là cái vị nghiên cứu luật cho kỹ là cái y này á, nó phải cái chỗ này nè, cái hở ra như vậy phải hở ra 1 inch, khoảng chừng 1 inch. So they're not doing it right anymore. Okay. So why would the Vinaya master follow to learn from someone who never really researched the Vinaya? He certainly doesn't know all the details. Probably not. Tại người ông Lục Tổ đâu có bao đọc sách được đâu. Làm sao mà biết tất cả những chi tiết của cái luật được? Làm sao ông luật sư đi học? Why would a Vinaya master follow the 6th Patriarch? Is he like cuckoo or something? Huh? Why? Billy, what do you think? This is specialist. He says, I know this your sash here, venerable monk, is not according to Vinaya. He can tell you that right away. Luật sư họ biết rõ, they know, they have all these details, họ biết rất là chi tiết. You know, how big a bowl is supposed to be, what color, what type, một cái bình bát nó phải ra sao, màu gì, bự chừng nào. The 3 sizes that you can have. If anything, in between, that's not acceptable. Chính xác, they're very accurate, họ rất là chính xác. They're very detailed. Nó rất từng chi tiết dễ sợ lắm. Okay? Why would they follow this monk? Làm sao mà phải theo học Lục Tổ làm cái gì? Anyone? Ai biết không? Yes, sir. He said he feels that probably the Vinaya master doesn't feel he has certain things about the way that they don't know. Which parts? Vinaya they don't understand. Thì ông luật sư này biết là có những cái phần về cái luật mà ông chưa hiểu. That's why he had to follow the 6th Patriarch, because the 6th Patriarch has demonstrated he understands. He understood more about Vinaya than these masters. They're not stupid. Ông luật sư này người ta có học thức, ta biết. Tại nghe ngài hỏi ngài Lục Tổ rồi, Lục Tổ mới trả lời, mới nói là tôi biết về cái luật nhiều rõ chi tiết hơn là ông nữa. He knew even more about the Vinaya.
In what ways? Ở cách nào? Not the details. Okay? Because the details you can look it up in the Vinaya. You can in the books. Không phải về cái chi tiết, như cái chi tiết á, cái kiểu cái mẫu này nọ, cái đó mình đọc sách được. Okay? It's the interpretation of the areas of the Vinaya that's not in the books. That's when these Vinaya masters need the clarification of 6th Patriarch. Okay? Tại vì trong cái kinh luật có những cái phần mà nó không có rõ đó, thì họ không hiểu được, phải cần gặp Ngài Lục Tổ mới giải tỏ cho họ biết được. Okay? Just like you can read a sutra, you can read the books, như quý vị có thể đọc sách, đọc kinh. But it doesn't mean you understand them all. Đâu có nghĩa là quý vị đọc bao nhiêu kinh 1.000 lần, 100 lần, đâu có nghĩa quý vị hiểu được đâu. Right? You can read as many times you want. You may not be able, you probably won't be able to understand all of it. Okay? Quý vị đọc bao nhiêu, đọc nhưng đều không thể nào hiểu được hết. Alright? So that's what happens to a lot of these Vinaya students and masters. And có nhiều cái lúc mấy cái người mà đi học luật này nọ, okay? Or even the later you see that the people who investigate shastras and sutras as well. Không phải riêng luật không, mà về bên cái luận, về bên cái kinh, có nhiều người ta nghiên cứu cả đời ta vẫn chưa hiểu. Lots of people who specialize in studying, researching these things, the shastras, the sutras, the Vinaya, and they still don't get it. Okay? Nghiên cứu đâu có nghĩa là hiểu được cái chiều sâu nó đâu. So far so good? Okay. Several hundred students. And back then, the several hundred students following a monk who's not even enlightened yet. Okay, từ xưa đó, ông luật sư đó là có được mấy trăm học trò đi theo học. Còn người đó là chưa giác ngộ. Còn Ngài Tiến Hóa là một vị đại Bồ Tát mà có được có vài chục học trò theo học. Whereas my late master is a great bodhisattva and he has only a handful of students. It shows you the kind of times we're in. Quý vị thấy cái thời mạt Pháp nó khó như vậy đó. This Dharma ending age, there aren't people who are really sincerely want to become enlightened anymore. Cái thời mạt Pháp ít cái người mà hiểu cái tầm quan trọng của đắc giác ngộ. All right? Questions? It's so sad to see that. I see that, like my master has only, a few dozen disciples who are good, and the other low-level monks have hundreds of thousands and even more famous, my late master. Rất tiếc là Ngài thấy những cái ông sư khác là đã trình độ thấp hơn học trò Ngài Tiến Hóa đó, mà có nhiều cả ngàn, cả vạn học trò. Còn Ngài Tiến Hóa có lẻo tẻo có vài đứa. Alright? It's truly a Dharma ending age, cái thời mạt Pháp như vậy. And the other monks have so much more money. Mấy ông sư khác thì tiền giàu dễ sợ, người ta cúng biết bao nhiêu tiền bạc, xe cộ, nhà cửa, của cải. The other monks are low level of more famous, are offered money, houses, temples and so forth. And my master, nothing in comparison. Ngài Tiến Hóa thì chả được cái gì hết, không được bao nhiêu hết. All right? It's because, as we said last week, because Master Hsien Hoa doesn't belong to any system. That's why the Buddhist disciples are kept away from him. Như tuần trước mình nói đó, là Ngài Tiến Hóa là không có thuộc cái hệ thống nào hết. Thành ra những cái người Phật tử không biết tên tới Ngài. Okay. That's why my master's work is very, very difficult. Thành cái việc làm Ngài Tiến Hóa nó khó khăn dễ sợ. All right, 193 text, tấm 193. When the master arrived at Baolin in South Sea, he saw that the buildings were bleak and small, insufficient for the assembly.
wishing to enlarge them. Sư chư cháo si bảo linh, Wei thang yu chiêu ao, bu chủ rủng trung yu quảng trư. Sư đến chùa Bảo Lâm tại Tào Khê, thấy chùa chật hẹp không đủ lớn cho đồ chúng thì có ý muốn mở rộng ra. Insufficient. The facilities when the 6th Patriarch came to Baolin, Nan Hoa, he realized that there are thousands of people following him and need to be taken care of. Ngài Lục Tổ khi mà tới Tào Khê đó, Nam Hoa đó, hoặc là Bảo Lâm đó, thì thấy rằng cái chỗ nó nhỏ quá, mình không đủ chứa cả mấy ngàn người đi theo mình. Okay. Right there is a system that the patriarchs started already. Quý vị thấy đó là cái hệ thống mà đời xưa đó như vậy. Một cái người thầy đó phải lo cho học trò. The teachers have to take care of their pupils. Okay. They have to provide them a place to stay, food to eat, clothes to wear, and medicine when they need it. Từ xưa đó, mấy ông thầy, mấy ông tăng sư mà dạy đàng hoàng đó, phải cho cái chỗ học trò mình ở, áo quần cho nó mặc, đồ cho nó ăn, thuốc cho nó uống khi nó bệnh. Alright? So that the students do not have to worry about worldly things. Bởi vậy cái người học trò đó, khi mà họ tới tu, họ không cần lo cái chuyện thế gian. Alright? It's beautiful to look at these models because that's what it takes to help people become enlightened quickly. Quý vị thấy không? Cái này mình nghiên cứu cái kinh để cho quý vị thấy những cái điều kiện lý tưởng để giúp học trò mình nó đắc đạo, nó lẹ hơn. Because nowadays, for example, monks, nuns have to worry about, paying rent.อย่างnhư đời nay á, quý vị biết không, mấy ông sư, mấy cô đó phải lo trả tiền nhà. Okay, they have to go and beg for food, beg for money to pay for rent. Phải đi khất thực để mà xin đồ ăn, xin tiền để mà trả tiền nhà. Okay, so you spend a good part of your life or time trying to make ends meet instead of cultivating. Thành bỏ một khá nhiều thời giờ trong ngày của mình để lo gọi là làm lụng, để mà sinh nhai, thay vì bỏ thời giờ mà tu. Someone might ask me, người có thể hỏi thầy, so what's the difference between that? Going out there and let's say do alms bowls round and get donations versus you forcing the students to work so hard until late hours at night. I have the proof. Cái sự thầy có người có thể hỏi móc thầy là cái sự khác biệt giữa cái đời xưa người ta you look at all these pictures, it makes you feel so sad. Khi vị thấy những cái hình này để cho vị coi, nó khổ dễ sợ lắm. Okay. I'm sorry I didn't load these pictures. You see that we paint in the house and we started at 9 in the morning and we didn't finish until 10 o'clock at night. Okay, and next day we did it again. Okay, quý vị thấy sơn nhà đó. Okay, sơn từ sáng 9 giờ sáng cho tới 10 giờ đêm. Okay, xong ngày sau sơn tiếp, no break. Okay, this even less times of cultivation. Cái này ít thì giờ mà tu hơn nữa. At least, you see this? This is extreme. See? Picture at night. This is 8 o'clock at night. We took a picture because I had to go to bed after 8 o'clock. Tại vì thầy chụp cái hình là buổi tối, 8 giờ tối thì chụp cái chơi, tại nó tối om mà. Xong rồi thầy trễ quá, thầy phải đi ngủ, thì nào mà thức đợi tụi nó nữa. Okay? So what's the difference? Nó khác nhau chưa nào? Why? Tại sao vậy? Có Ngân, tại sao vậy? Anyone? What's the difference?
tu hơn. Còn đi mình bác cái ăn ở ngoài đó là mình cho phước người ta, không có giờ đâu. Master Shinchu says, the difference is that when you go out there and beg for money for food, you're using up your blessings. Thì thầy giảng nếu như quý vị mà mỗi ngày mới ra mà xúc cái bình bát á, mà xin đồ ăn, xin tiền này nọ là quý vị đang tốn cái phước của mình. Tổn cái phước của mình. When you work in the temple, you're creating blessings. Ngược lại, quý vị làm việc ở chùa đó, quý vị tạo cái công đức của mình, tạo phước cho mình. That's a big difference. One is you're using up your blessings, the other you're creating blessings. Một bên là mình tổn phước, một bên là mình tạo phước. What else? Very good. What else? Tại sao nữa? Yes? Give blessing others, yeah. You give blessing others and you work harder. Absolutely. What else? Lots of reasons why we don't let our people go out. Rất nhiều lý do chúng tôi không để cho người ra ngoài. Because you go out there, you can easily get infected. Rồi khi mới ra như vậy, quý vị dễ bị nhiễm trùng lắm, nhiễm độc lắm. Okay, I worry when I see a monk holding a bowl right there, standing there, and a woman walks by with the perfume and the short skirts and so forth. And nice shoes. Vì từ ông sư mà ngồi đứng cầm mình bát này, cái cô đi ngang, cái mùi nước hoa nó xông tới lỗ mũi mình, xong nhìn xuống chân thấy cái áo đầm nó cuột, rồi cái giày nó đẹp, it's very distracting. It's not necessary, chưa cần thiết. It's too soon for that. Yeah. Chưa phải lúc để làm chuyện đó. Not time yet. They're not ready yet. Chưa phải lúc để làm. Whereas in our temple, it's a controlled environment. Ngược lại trong chùa chúng tôi á, nó có cái môi trường nó khác. Okay? In a temple environment, it's a lot cleaner, a lot pure. Trong cái chùa đó, cái môi trường nó thanh tịnh hơn, nó không có xô bồ như bên ngoài. Alright? So if you expose the trainees to that kind of distraction too soon, they struggle, they don't make it. Thằng quý vị biết không, để mấy cái người mới vào mà bị ảnh hưởng, cái bị xã hội này ảnh hưởng á, thì họ khó tu, dễ sợ lắm. It's very difficult for them to practice because the objective is to separate them from the world. Cái vị xuất gia đó là để cái vị tránh cái xô bồ của cuộc đời. Alright? There's many more reasons. I won't bore you with them. Có những cái lý do khác mà thầy không muốn nói nhiều, cái vị không muốn nghe đâu. We don't want to hear all these details. Okay. Next, back on slide 194. The assembly. Okay. Trở về cái tấm 194, nói về cái chúng. Okay. Why is it called assembly? Tại sao gọi là cái chúng? Okay. The assembly. When you enter the assembly, quý vị nhập cái chúng đó. Okay. Believe it or not, there's assembly that enables you to enter the dhyanas. Thì cái chúng á, có những loại chúng quý vị có thể nhập được cái thiền. For example, ví dụ, you go to, let's say, a Vietnamese temple. Quý vị tới một cái chùa người Việt Nam chẳng hạn. You are
almost all of them would be this type of assembly. Như là gần như gần hết tất cả những cái chùa Việt Nam đều cái loại chúng này. Because the monks and nuns are at the dhyanas level, tại mấy thầy mấy cô ở cái trình độ là cái thiền. Okay? You go in this environment where people enter dhyanas when they do ceremonies. Mấy thầy mấy cô đó, ta lúc mà ta tụng kinh đó, ta nhập cái thiền này thành cái vào đó quý vị hưởng được cái lời. So when the monks and nuns do ceremonies, so when you do that, okay, they actually are entering samadhis. Cái lúc mà mấy thầy mấy cô làm lễ đó, họ nhập cái định. They do that, and that's why the Weno is very important. Quý vị biết không? Trong cái chùa đó, cái người thầy Duy Na rất là quan trọng. Tại cái người này á, là giúp đại chúng vào cái định. He's the key to help people enter samadhi. Okay? That's why in the real temple, not ours. Thành cái chùa thiệt á, không phải chùa của mình. For us, we're too desperate. You say, no one's doing ceremony, so let's have someone do ceremony. Hey you! Chùa mình là nhiều khi kiếm mấy thầy mấy cô trốn đâu không biết là trốn đâu. The rest of them are sleeping somewhere. Mấy người còn lại chắc đi ngủ ở đâu đó mình không biết được. Thành nó kẹt quá, chụp đại đứa thì mà làm đi. Okay, so that's what they are. They stand up there and they don't even realize they're supposed to help people enter samadhi. Thành mấy cô thầy đâu dám nói là các con phải, cái nhiệm vụ các con là giúp đại chúng nhập định. Đâu có nói được. I don't want to scare any further. Nói mà nó nghe, nó sợ, nó bỏ, nó chạy sao? If they say if my job, then I'm not qualified. Oh, I'm out of here. Yes. I was told in Korea, they have the Weno, and all they do is just Weno. Yeah. And they usually invite people who stay for a long time. Yeah. And then they just do that all day. Yeah. They're actually in a Chinese system. I don't know the Korean system. A Chinese system, Weno is very important. They make all kinds of demands. They're prima donnas. The prima donnas of the temples are the Wenos. Cái vị biết trong cái chùa Tàu đó là mấy cái thầy Duy Na là họ khó tính lắm, họ đòi hỏi dễ sợ lắm. Tại phải có làm nhạc được, phải hát được, rồi phải có định nữa. They're very demanding, you know. They're trouble, if you ask me. That's why in our system, I don't care. Hệ thống thầy không cần biết. Kệ mắc đại, anyone, just go do it. Okay, no one knows the difference. Mình đây mà làm đại đâu có ai biết cái khác biệt cái đâu. Okay, let's face it. Not until today, you didn't care whether I do ceremony or next person does ceremony. Cái vị trước thầy làm lễ, rồi bây giờ có người đệ tử thầy làm lễ, cái vị đâu có thể không phân biệt cái đó. You cannot tell the difference, right? Same thing. We all enter dhyana assemblies. Mình cũng ai cũng là chỉ là thiền hội thôi, thiền chúng thôi. All right. So that's why these people they help enter dhyanas, and then you go to a better temple. Khi bị tới cái chùa khá hơn một tí. You go, for example, to Tibetan temple. Khi bị tới cái chùa Tây Tạng chẳng hạn. They would bring you into formless samadhis. Cái chùa Tây Tạng thì họ giúp quý vị vào cái vô sắc định. They bring you the formless. Họ cái định nổi. Because these lamas, they usually are in the formless realm. That's why they call lamas. Về cái ông sư mà gọi là lama là thường họ vào cái vô sắc rồi mới được gọi là lama. The anyone below? Not too many. Okay. Right? Sao cái người Tây Tạng đó, cái gì là chùa Tây Tạng thường mấy ông lama là tới cái trình độ là vô sắc định. That's why they can impress the low, the Vietnamese and the Chinese and so forth. Thành ra cái ông Tây Tạng mới tới cái chùa Việt Nam này nọ, mấy cái Việt Nam mới nể. Whereas if the Tibetans, lamas go to the CTTB, say, what are you doing here? Get out. Còn ông lama mà tới chùa Vạn Thành ông tới để làm gì? Đi ra chỗ khác để người lớn làm việc. See that?
In Buddhism, the clear levels of assemblies, cái Phật giáo mình có cái loài chúng nó khác nhau, very clear. You cannot fake it, không thể nào mà giả đò được, giả bộ được. All right. And the assembly not only help you enter samadhi, they help you reduce your affliction and attain bliss. Không phải và cái mục tiêu của cái chúng là cái vị nhập cái chúng, là không phải để mà được nhập chúng để mà giúp đỡ bớt cái phiền não và được cái an lạc. Okay? And at a high level, not only you enter, you reduce your affliction, you also absorb the kindness and compassion from the Dharma. Cái chúng này có là chúng cao hơn một tí nữa là cái vị hơn cái vô xác định nữa là cái vị vào cái chúng để cái vị hưởng được cái từ bi. All right. And then there's a Dharma, and then you also enter not even a higher level is you enter the limitless. Okay, so the different types of assemblies that at the various temple way places. Thành mỗi cái chùa nó có cái là chúng khác nhau. Each assembly, each temple is different. Mỗi cái chùa chúng nó khác nhau ấy. Không phải giống nhau đâu. Even including in like even my master's temple, ngay cái chùa Ngài Thương Hóa cũng vậy. You go to the Long Beach, it's the Dhyana. Long Beach là cái chùa mà đầu tiên hết, là thấp nhất. Okay. The temple there is a Dhyana level. Okay. Then you go to Gold Wheel, it's a formless samadhi. Okay. And cái vị tới, I'm telling you that not to criticize, but for you to go engage for yourself. Okay. Tới chứ nói chứ quý vị không phải để chê, gọi là để cho quý vị hiểu cái sự khác biệt với nhau. Tới đó sẽ thấy là cái này là cái chúng là chúng này. Cái tới cái chùa bên Kim Tự, cái Kim Luân Tự thì cái chúng nó cao hơn tí xíu. Okay. All right. All right. Any questions? Ai thắc mắc gì không? All right. Moving on. Text. He paid a visit to the villager Chen Ya Xian and said, "This old monk comes to the almsgiver seeking a sitting cloth's worth of ground. Is it possible?" Suy chế. Huh? Suy chế lý人 Chân Ya Xiên Yue. Chân Ya Lão Sân Yu Chiu Tán Yue Chiu Zô Chư Đi Thở Bục. Ngài đến với một người trong xóm là Trần Á Tiên mà nói rằng Lão Tăng đến đây muốn cầu thí chủ một khoảnh đất vừa đủ trải tấm ngọ cụ được chăng? Commentary 196. The old monk here refers to clumsy and lacks social graces. Cái lão tăng này là cái người tăng già, thành ra quê mùa, không biết cái thiếu sự khéo léo của đời người, của người đời. And sitting cloth, he's seeking enough land from this guy to spread the sitting cloth. Tới xin mảnh đất để trải đủ, để mà trải cái tòa cụ của mình. So what is the purpose of sitting cloth for left home people? Người xuất gia ta dùng cái tòa cụ để làm cái gì?
That's why you put on the ground to protect your body from dirt and insects. Từ xưa ta dùng cái tọa cụ đó để mà trải trên đất á, để mà đỡ dơ và tránh những cái bị mấy con côn trùng. Okay. It usually square in shape, thường nó màu vuông, hình vuông. Okay. Specific colors, nó đủ màu. Có những cái loại màu. It could be the blue color or the black color or the mulan color. Ba là màu xanh, màu đen hoặc là màu đỏ đỏ đó. Okay. Mulan is the color of the mộc lan. Okay, là mộc lan. All right. Could be 2-3 layers, or newer ones are on 2-3 layers. The older times they use 4. If you use old cloth, you can have 4 layers because they may be worn. Nếu mà mới thì dùng 2-3 lớp, mà cũ dùng vải cũ đó thì dùng 4 lớp để cho nó tại vải nó mòn rồi. Okay. And you also usually spread it on the ground before you bow. Thường mấy ông sư đó trải cái đó để trước khi mà đảnh lễ, trước khi mà lạy. So for example, in future when I become older, then my attendant would, before I bow, would, and he would spread the thing, and then I would bow and stand up. And sau này mà thầy già đó, khoảng 1-2 năm nữa thầy già rồi, có người thị già đó, người ta sẽ thầy ra dấu một cái là người ta sẽ trải cái đó, xong lại xong đứng dậy, người ta xếp lại. That's typical. Okay. Thường là như vậy. Text 197, tấm 197. Xian asked, how big is the high master's sitting cloth? The master took out his sitting cloth and showed it to the Ya Xian, who agreed. Xian yue, 和尚坐具几许阔，主处坐具是持。Ya Xian quỷ rạn. Tiên nói tấm tọa cụ Hòa Thượng rộng bao nhiêu? Đại sư lấy tọa cụ cho Trần Á Tiên xem. Á Tiên thưa được. Okay. All right. Slide number 198, tấm 198. How big? To chừng nào? This guy is a true businessman. Cái ông này là cái ông nhà giàu này là cái tinh thần là cái người buôn bán. Hỏi thử. Okay. Hỏi thử là nó bự chừng nào. Okay. He has to ask. Phải hỏi như thường. So if you ask, you think how much merit and virtue can you have? Nếu mà hỏi thì được bao nhiêu phước hả cô con ơi? Thầy cho tôi quay cái tòa cụ bự chừng nào tôi mới đồng ý đó. It basically says, show me how big is a piece of land I might have to give up before I agree. Okay. How much merit and virtue is that? Được bao nhiêu phước? Okay. You giving with a measured mind. Bố thí mà cái tâm nó phải tính toán. How much merit and virtue is that? You lack sincerity. Tính toán quá. Bố thí mà còn bố thí trong cái tính toán. When you practice giving, you still giving yourself. I don't know. Today, the tacos. I go out there. $20. Okay, because I ate 2. Okay, bố thí mà tính toán. It's like you exchanging services. Yes? Mình tính toán giống như mình mua bán vậy đó. Xứng đáng tôi mới trả cái tiền đó. If you worth it, I pay for it. Right? And that's not giving. Mình bố thí không thể tính toán được như vậy. You cannot practice giving with measured mind like that. Cái tâm mà bố thí mà tính toán như vậy là không có tốt. But how can you blame this guy?
he cannot become rich unless he's cautious. Ông nào trách ông này sẽ được ông giàu, tại vì ông cái tâm tính toán mới giàu được. Right? So he saw the thing and he agreed. I know it's a VRB translation, but I don't know is it humor of phá hại or could be giá xiên. Thì nhiều khi cái chuyện có thầy đọc cái này thì nó hơi khôi hài tí. Nhiều khi là cái này là ông phá hại, ông thấy cái tìm buồn cười, hoặc là cái ông Á Tiên này cũng thấy có cái cũng vui chơi vậy thôi. Okay, we don't know. Okay, mình không biết được. None our business, không phải chuyện của mình. 199, tấm 199. But when the patriarch unfolded and spread out his sitting cloth, he completely covered the four borders of South Sea. The four heavenly kings appeared and sat as protectors in each of the four directions. Sư以坐具一产，金照潮汐四境，四天王现身，坐真四方。Sư lấy tấm tòa cụ trải ra bao trùm hết bốn góc tàu khê, lại có bốn vị thiên vương hiện thân ngồi trấn bốn hướng. Okay. 200, tấm 200. Four heavenly kings, bốn cái tứ thiên vương. Okay. They reside on the four sides of Mount Sumeru halfway. Okay. Cái tứ thiên vương này đó, họ cung điện của họ đó, họ ở trên cái một nửa của cái núi Tu-yi. Mount Sumeru is about 40,000 yojanas tall. Cái núi Tu-yi nó cao khoảng chừng 40 do tuần. And halfway there is where that's where the four heavenly kings live. Giữa cái chân núi đó, okay, là ở bốn phía là có tứ thiên vương. On top of Mount Sumeru is where? Trên cái đỉnh của núi Tu-yi là ai ở? Who lives there? Anyone else? Yes. Huh? That's right. Very good. Đầu cái đỉnh núi là có Chakra, the Christian God. Cái đỉnh núi Tu-yi là có Đế Thích, là ông Đức Chúa Trời đó. That's why in Buddhism, bởi trong Phật giáo mình á, it is said, mới nói rằng á, on the 15th of day of the lunar month or the end of the lunar month, okay, Phật giáo mới nói là rằm 15 hoặc là đầu tháng đó, thì Đức Chúa Trời phái Thái tử lái xe ngựa xuống đi tuần. That's why at those days of the lunar month, the Chakra's crown prince, his son, okay, would be sent on a mission. So he drives his chariot down the mountain to our human realm. Thành ra mỗi tháng Thái tử lái xe xuống để xem xét tình hình nhân dân. He goes on in inspection round. Yes. Dạ thưa thầy, có thầy giảng nói là giống như Dương có cái dụng cụ là những cái xe đó, giờ gọi mấy người mà hành tinh đó là dễ bay đó, vậy cũng phải. Thầy không biết, thầy không biết từ hành tinh nào. The question is, some monks explain that the four heavenly kings send people down. That's why they send the saucers, the flying saucers. I say I don't know which satellite, which planet they came from, but the four heavenly kings would not need saucers. Saucers is too slow for them. Đối với thầy đó, khi thầy biết tứ thiên vương á, là không cần phải cái dĩa bay mới bay tới xung mình được đâu, nó xa, nó chậm quá. Tứ thiên vương muốn là tới ngay lập tức. If they want, they can arrive. That's why they arrived and protected the 6th Patriarch immediately. Thành quý vị thấy trong kinh đó, hầu nhiên cái tứ thiên vương nó hiện ra ngay lập tức. Okay? It's a lot faster than the flying saucers.
Trust me. Cái dĩa bay nó còn chậm quá. Tứ Thiên Vương nó bay lẹ hơn nhiều. Alright? Nonsense. Nói tầm bậy tầm bạ không. Okay. They are called the Dharma protectors, or they protect under the heaven, on the four continents. Tứ Thiên Vương gọi là hộ pháp, gọi là bảo vệ cho cái thế gian này. The four heavenly kings are in charge of protecting under the heavens. Tứ Thiên Vương là cái nhiệm vụ của họ là bảo vệ cho thiên hạ, under the heavens, below the heavens, thiên hạ. Okay? Meaning, the first heavens is the four heavenly kings' heavens. Okay? Cái cõi trời đầu tiên đó, gọi là tứ thiên vương, tứ thiên. Thì ở dưới đó gọi là thiên hạ. Below that is called under the heaven. Okay? Là cõi người. That means it's us. So they're in charge of protecting us. Họ cái bổn nhiệm vụ của họ là bảo vệ cho cái dưới cái thiên hạ. They protect us under the heaven. That's their jobs. How are they protecting? Tại sao? Bảo vệ cách nào? Anyone knows? Có ai biết không? Anyone knows? Bảo vệ cách nào? No one knows? Không ai biết hả? These are fundamental. This is Buddhism 101. Cái này là Phật học lớp đầu tiên, sơ cấp. Yes. This guy learned Buddhism somewhere else. We didn't explain this to you. Đúng. Basically, where we are is we have a lot of ghosts and spirits who can misbehave. Cái cõi nhân gian này đó, nó có quỷ thần mà nó có thể làm bậy. And these four heavenly kings are the bosses of these ghost kings. Thành cái tứ thiên vương này á, là nắm đầu những cái quỷ vương. Meaning the ghost kings must report to the four heavenly kings. Thành mấy cái quỷ vương, mấy vua quỷ đó phải tùng phục cái tứ thiên vương này. There's a jobs. So, for example, each of the four heavenly kings here are in charge of a certain type of ghost kings. Thành mỗi cái tứ thiên vương đó, họ phụ trách đó, là một cái loại quỷ nào đó. So, with the combination of all these four heavenly kings, they're in charge of all the ghost kings. Thành đối với cái bốn cái tứ thiên vương này đó, thì tất cả những cái quỷ vương đó đều phụ thuộc vào bốn cái tứ thiên vương này. Questions? Ai thắc mắc gì không? All right. So in the East, I should name these names because these guys are important. Mình khi nói cái tên họ cho quý vị biết, để là kết duyên với họ. Họ quan trọng lắm, because we depend on them for our protection. Thì ra mình cần họ mới được bảo vệ, sự bảo vệ của họ. Especially the way places, they have the four heavenly kings protecting us. Thì ra trong mấy cái đạo tràng có cái tứ thiên vương bảo vệ cho chúng ta. That's their jobs. Okay? The East is called protects the country, trữ quốc. Phía đông gọi là bảo trì quốc, Dhritarashtra. In the south, increase and growth. Cái bên nam, phía nam thì là tăng trưởng, Virudaka. In the west, it's called broad eyes. Bên phía tây đó thì gọi là quảng mục, Virupaksa in Sanskrit.
And then finally in the north is Đua Quận. Bên Bắc á, thì gọi là Đa Văn, Vaishravana. Okay. Who is the leader of these four heavenly kings? Ai là người lãnh đạo của 4 cái tứ thiên vương này? Anyone knows? The leader of the four heavenly kings is the king of the north. Okay. Cái người lãnh đạo của 4 thứ thiên vương này là cái ông vua mà phía Bắc, Đua Quận, Đa Văn. Okay. The erudition king. All right? Questions? So basically, yes. Dạ thầy, nếu mà mấy vị ở trên cao nữa phá mấy vị đó bảo vệ nổi. Question is, what if someone above the four heavenly kings cause trouble? Can they protect? Are they able to protect us? Hàng như có những cái người mà cao hơn cái ông tứ thiên vương, thì ông này tự bảo vệ mình được. For example, who do you think is higher? Ai cao hơn? The answer is that one higher definitely is a heavenly king, the demon king. Người cao hơn đương nhiên là ma vương rồi. Okay, of course. The heavenly king is much higher than the four heavenly kings. Cái ma vương đương nhiên là cái vai vế nó cao hơn là tứ thiên vương nhiều. Okay? They're much higher. And if they cause trouble, the four heavenly kings cannot protect us. Nếu như ma vương mà phá, tứ thiên vương đỡ không nổi. That's the truth. Mình chịu thôi. So what protection do we have? Sao? Ai bảo vệ mình bây giờ? Bodhisattvas. One yin. Okay. Quán Thế Âm Bồ Tát. Bảo vệ. Protect you. Who else? Sranga mantra. Chú Lăng Nghiêm. Phải không? Her boss. Master Xuyên Hoa. Sư phụ của cô Quảng Ngân là Ngài Tiên Hóa đó. Of course. Bảo vệ sao ông chết rồi sao bảo vệ con? Chỉ là Bồ Tát Phật bảo vệ được chứ ma vương nó kích cỡ cao mạnh lắm. Bồ Tát Phật nó bảo vệ được thôi. Someone asked, why is it we need mantras? Why aren't we fighting? You know, người nói tại sao mình tụng thần chú làm cái gì? Không phải mình đang đấu tranh người ta sao? Why do we practice the tantras like the four two hands and eyes? Tại sao mình tu cái thủ nhãn làm cái gì? Aren't we fighting? Mình đang đấu không? Are we fighting? Aren't we fighting? Billy says, we're fighting. Billy nói, đương nhiên mình đang đấu rồi. Yes? Huh? He says, we protecting ourselves first. Mình thủ thế trước. Thủ thế trước không phải là mình đang đấu. Aren't you actually are fighting when you chuẩn bị chạy. Billy says we so that we can run faster. You prepare to run, chuẩn bị để mà chạy. Are we fighting? Đấu là không đấu? Điểm cái chú của thích mình trước phải thầy. Vì em sao? Em đi cầu cứu vừa điểm chú vừa cầu cứu. Mà sao cô Quang Ân? Thấy được chưa? Thấy được chưa? Tại sao mình tụng thủ nhãn làm gì? Why do we practice the hands and eyes? Thủ nhãn. Why do you recite mantras for? Last night we recited mantras. Tối hôm qua mình tụng thần chú làm gì? Why? Tiêu bớt cái nghiệp của mình, tăng thêm cái phước của mình. Thì cái chú là phước báo tiên hoàng.
Creates a lot of blessing. He's from the Vietnamese Tantra school. Ông Thư này là từ bên Mật Tông người Việt Nam. Descended from that lineage. Ông này là ông sư là thọ cái Mật Tông Việt Nam đó. Okay. And that's why he says it creates a tremendous blessing. Tạo phước dễ sợ lắm. Okay. Why do we do mantras? Because for many reasons, có nhiều cái lý do lắm. Okay. The one we practice in particular, cái pháp chúng ta tu đó, cái thủ nhãn đó, the 42 hands and eyes, we actually are creating these weapons. Mình tu là mình tạo những cái vũ khí đó. Mình đang luyện những cái vũ khí đó. See, the Taoists have their working on the Dantian, okay? Their elixir immortality here. Bên đạo giáo, người ta luyện cái linh đan của họ. Right here. They practice, they perfect this magical elixir of immortality. Họ luyện cái linh đan họ để họ sống trường thọ. Okay? One elixir immortality here shown where they can live for thousands or 10,000s of years. That's what they do. If they perfect it, they can live for a long, long time. And many of them do. Đạo giáo họ tu những phương pháp như vậy, họ thành cái linh đan đó, họ sống rất là lâu. For us, we work on these 42 weapons. Bên cái Phật giáo mình luyện 42 cái vũ khí này. Okay? What for? Để làm cái gì? If you practice these hands and eyes, cái vị tu cái thủ nhãn này đó. Okay, the weapon you recite every day, mỗi ngày cái vị tụng cái đó. Okay, it taking shape. Càng ngày nó càng luyện, nó càng thành. What happens is when you practice these things emit lights. Nó phát quang ra. So for example, I say, actually it emits lights. Lúc cái vị tụng như vậy đó, nó phát quang ra. Emits lights. Nó phát quang. Okay? Even though they're not there yet, it's not there yet, but you still emit lights. Cái tụng như nó phát cái quang ra. Okay? What for? What happens? When you emit light like that, it scares the heck out of the ghosts. Phát quang như vậy, cái quỷ nó sợ, dễ sợ lắm. Because ghosts prefer darkness. Tại quỷ nó thích bóng tối. They don't like light. Nó không thích cái ánh sáng. So when you recite, what do? In doing nothing, simply practicing yourself, you are chasing them away. Nếu quý vị tu như vậy đó, là đuổi mấy con quỷ nó đi hết. Chase them away. All right? So let's say there's a fire. You go in the middle of fire. They run. Thành ra những cái chỗ nào mà có nguy hiểm, cái vị tới đó tôi ngồi xuống tụng, phát quang, nó bỏ nó chạy hết. They all run like crazy, unless you get burned beforehand, before you can recite. Trừ phi một cái vị tới đó bị nó đốt cháy trước khi mà có thể mở miệng tụng được. That's the only problem. Nó kẹt chừng đó thôi. Hơi nóng. A bit too hot. Can we turn on the AC first? Okay? Yes, question. But why do you have to be there? Tại sao mà tới đó làm cái gì? You don't have to be there. Đâu cần đó. You sit here and you recite, and the light goes right there. Mình ở đây mình tụng, thì ánh sáng nó tới đó luôn nữa. Depending on your range, tùy cái sức của quý vị. Right? You see? So, are we fighting? No, we're not. We're just minding our business. Mình lo chuyện mình thôi.
How you can help, vậy mình giúp người ta được. Okay? And that's why we do these things. Mình tu cái này để mà, because we practice these things in order to develop the ability to help others. Thành mình tu những cái pháp này để phát triển khả năng để giúp người khác. Alright? It's not talk, không phải nói không. When you want to help people, just like the four heavenly kings, you need to protect them. Giúp người ta không phải chỉ nói mà phải làm. Như tứ thiên vương đâu phải là cả ngày nói tôi là bảo vệ cho thiên hạ đâu. Đâu có, phải làm việc. They work their butts off every day. Because they have the ability to do that. Họ phát triển khả năng làm cái chuyện đó. Same thing. You practice. You need to have these tools. Okay? The F-35, the F-22, the F-16, the aircraft carriers, the destroyers, the submarines, the ICBMs and stuff like that. Okay? You need to have those weapons. Giống như cái thế giới người ta phải cần máy bay, cần tàu thủy, cần hàng không mẫu hạm như vậy. Có cái súng người ta mới sợ, chứ đâu có nói khơi khơi cái miệng nói ai mà tin. Actually, phải bỏ tiền ra mua cái súng đó người ta mới tin được. You actually need time to develop these weapons before you for real. So you can imagine you want to go into a fight, a battle, and you see all these F-22 and F-35 flying all over, all above you, and then and Chuck Norris ready to commando you. Is that Chuck Norris? Okay, then quý vị thấy phải có như vậy. Okay, so what happened is that if you practice these things, okay, you have all these weapons. Là cái vị tu cái này nó có những cái vũ khí đó, nó có trong người cái vị nó đi đâu quỷ thần nó thấy nó sợ chứ sợ. Wherever you go, they're scared of you. They say, I'm not. I wait for this guy to go through before I cause trouble. Mình đi ngang cái đó là nó yên, nó không có phá. Nó đợi mình đi qua nó mới phá tiếp. So your mere presence brings peace to the area. Thành cái vị tới đó không đem cái sự an toàn, đem cái sự bình an cho người ta. Mình không cần đấu, you don't need to fight. They're scared of you, right? Thấy nó sợ rồi. All right? Who says you're fighting? You have to fight. Nó thấy nó khiếp, đâu muốn đánh mình làm gì, đấu mình làm gì. All right? Questions? Yes. There's some non-Sumeru related to the Sumer civilization. Yeah, actually it is the structure of our world is in the center, below heaven. This mountain called Mount Sumeru. You open your spiritual eye, you see that it's a Mount Sumeru, and where we live is one of the 4 continents. Excuse me. Okay. Good question. Câu hỏi là cái tu di là sao? Thầy nói nên cái vị mở thiên nhãn, cái vị thấy tu di là cái chỗ mình ở, thiên hà này có giữa có cái tu di. We see you have a Mount Sumeru, we have a moon, we have a sun. Okay, and that's called under heaven. Cái tu di là cái trung tâm. It's the center, is Mount Sumeru, and then halfway is the sun and the moon. That general configuration. Each world is like that. Một cái thế giới nó như vậy. Ở trung tâm là cái núi Tu Di, 4 phía là 4 châu. Thì mình ở trong một cái 4 châu đó. So the Buddha, using his Buddha eye, he sees this configuration of each world. His spiritual configuration in each world. So you have these areas of domains of responsibilities. Thành Đức Phật dùng cái Phật nhãn, Ngài thấy rằng mỗi cái thế giới nó có cái núi Tu Di, rồi có 4 cái châu, rồi có tứ thiên vương, rồi có đế thích nào. Ngài thấy tất cả như vậy. Thành mỗi cái phạm vi nó có cái dụng của nó. Okay?
It's not the same as the world here where we divide into America, United States versus Russia and so forth. No, it's more spiritual delineation. Cái này cũng phải giống như bên xứ Mỹ, xứ Nga Xô nó khác nhau. Ở này là mình nói về cái cõi linh thiêng đó, nó chia những cái lãnh vực như vậy. It's separated into these domains of responsibilities. Okay? That's why the world is orderly. Bởi cái thế giới này, nó có cái sự trật tự ở trong đó. Without this delineation, you have chaos. Nếu không có cái sự trật tự đó thì quý vị cái mình sẽ nó loạn hết. Okay? And what happens is that so within this delineation, these people have their functions. Thì mỗi trong cái phạm vi đó, mỗi người làm việc của họ. However, as you said, was asked earlier, what if the heavenly kings come down and cause havoc to the system? And hồi nãy có người hỏi đó, nếu trong cái phạm vi như vậy mà trên quải ma vương nó chạy xuống nó phá thì sao bây giờ? Okay, that is why we need to maintain something like 4 two hands and eyes and the Shrangama mantra, like someone said earlier. Bởi vậy, người tu sĩ chúng ta, nhóm người tu đó, phải lười những cái pháp như là pháp thụ nhãn, cái pháp mà chú Lăng Nghiêm để trì thiên vương. Those are the dharmas who can keep the heavenly kings in check. Thành mỗi người có công việc khác nhau, là người xuất gia, tức là những người mà tu những cái pháp như vậy, họ quyền trị được ma vương. So for example, the people who practice these mantras are able to control the heavenly kings, keep them in check, so that the 4 heavenly kings can keep the ghosts in check. So each one has a different function. So mỗi người có cái nhiệm vụ nó khác nhau. All right. So yes, it's true. So that yes, we don't have a connection with the ghost kings. Okay, not all of us. But our responsibility then is to keep the heavenly king in check, because the other the demon king in check, because the heavenly kings cannot. Tại mỗi người có cái bổn phận khác nhau. Tại mỗi người có cái pháp tu khác nhau. We all have different dharmas of practice. Okay, just like you have electrician, you have plumbing, you have framing, you have and so forth. Giống như xây cái nhà và có người chuyên môn làm tường, làm vách, có người chuyên môn làm nóc nhà, có người chuyên môn làm nước, người có thờ điện, này nọ. Okay, we have different skills. Any questions? Ai thắc mắc gì không? Time flies. 201. Text is due to this occurrence, a mountain range bordering a monastery is called the range of heavenly kings. And Chin said, I know the High Master's Dharma power is vast and great. Chin sư Jing有天王 什么？天王岭，因此而名仙乐。chư和尚法力quảng đại. Nay tại cảnh chùa có núi Thiên Vương, vì nhân chuyện này mà được đặt tên. Tiên thưa con biết pháp lực của Hòa Thượng thật là quảng đại. Okay. I'm rushed through this because I don't know how to answer you if someone asks me why did the 6th Patriarch kind of fool this poor businessman. Thầy nói qua là loa lẹ, tại vì thầy cũng né trả lời câu hỏi là tại sao Lục Tổ đi gạt cái ông Á Tiên này. He says, I just want a piece of land to cover, to put my sitting cloth. Ông nói là tôi xin mảnh đất để mà đủ để mà trải cái tòa cụ tôi. And if he showed his real size, I think the merchant, the rich man would agree. Cái vị nghĩ tưởng tượng, nếu như cái ông Á Tiên mà thực sự thấy cái tòa cụ cái tòa cụ ngài Lục Tổ nó bự chừng nào, cái vị nghĩ ông đồng ý là không? You think he would agree or not? Would you agree? Đồng ý là không đồng ý? Sean, would you agree? He said, how big is your sitting cloth? And 6th Patriarch, yeah, big.
You think he would agree? Cái vị tưởng tượng nếu mà lúc mà ngài ông Công hỏi là cái tọa cụ ngài bự chừng nào, ông giơ tay ông nói cái từ kia qua nữa. Okay. You think he would agree or not? Master Shintu says no. Cô Quang Ngân đồng ý là không đồng ý? You underestimate this guy. Cái vị khinh thường cái ông này. I beg to disagree with you. Tôi không đồng ý cái vị. If I were this guy, I say to them, 6th Patriarch, my sitting cloth is about that big to, that big, okay? Nếu mà ông lúc mà nói chuyện, nếu mà ông thầy ở địa vị cái ông già nhào này mà lục tổ nói là cái hòa tù thiệt sự cái tọa cụ tôi nó to lắm, to từ bên kia tới bên này nè, tới trước này tới sau nè, okay? I would say, okay, thầy đồng ý. Show it to me. Show it to me. Thầy nói đồng ý á. Hòa thượng cho con coi. Right? Because he's that kind of man, otherwise he wouldn't have not agreed to it. Nếu mà thiệt sự mà ông cái người mà bỏng sẻn ông là không đồng ý rồi. Đúng không? Kỳ kèo nói kêu luật sư nói cái ông sư đi gạt tôi because if he's that kind of stingy guy, he'll say, he call his lawyer, I have a monk here who called me. Okay? Can you have a talk with him, please? Ông nói là luật sư này nè, ông tới nói chuyện ông sư này, ông đi gạt tôi. Right? Phải không? ASEAN, trust me, if the 6th Patriarch didn't know that Yasin would agree to it, he would not have done this. Quý vị biết lục tổ là cái người đạo đức, không bao giờ đi gạt người ta đâu. Biết trước ông sẽ đồng ý. Con người đó như vậy. So therefore, it's Yatin's humor. Bởi cái đó ông Á Tiên là cái người vui chơi vậy thôi. Nhìn lục tổ là muốn cúng rồi. When he heard of the 6th Patriarch, he said, I want to make an offering to him. Muốn giúp lục tổ rồi. Agree? Make sense? Another one. Another close one. Hết giờ rồi. Jin Xiang say, are you hot? I say, yes. For 2 hours. 2 tiếng nó nóng, nó hổi. Isn't that cool? This is the great minds. Cái này là cái người đại nhân người ta gặp nhau. ASEAN is no ordinary person. A Tiên phải là người tầm thường. It's not attached to money. That's why the 6th Patriarch chose to come and ask him. Quý vị biết không? Ngài Lục Tổ biết rằng Á Tiên là người không phải người tầm thường. Thành chọn người ta tới mà xin đất chứ đâu phải là khơi mở miệng xin đâu. The young monks nowadays and none nowadays say, oh, it's a 6th Patriarch say I should go ask for piece of land. That's what I do. Okay? And I make sure I bring a very big sitting cloth. Mấy người sư đời nay nói là rõ ràng theo gương Ngài Lục Tổ đó, mình cần đất mình tới mình xin người ta, trước khi mình xin mình biểu nó may một cái tọa cụ thì to thiệt nó to, ok, lấy xe bò chở tới, ok, no, don't misunderstand, đừng có hiểu lầm cái chuyện này. 6th Patriarch knew this Artian is a devoted Buddhist. Lục Tổ biết là ông Á Tiên là một cái người sùng tín. Thành đùa chơi với Lục Tổ, nó hỏi khoa lại cho vui vậy thôi. Okay? Don't take these things literally. Đừng có đọc và nói là cái đó Lục Tổ đi gạt người ta. Don't think the 6th Patriarch goes around and cons people out of the land. Đừng nghĩ Lục Tổ đi gạt lấy đất người ta. He doesn't need to do that. Đâu cần làm đâu. Agree? Yes. Remember, I listened to Master Shenhua's explanation of this one. He actually made a quick comment about how 6th Patriarch would do such a thing to take the land from him. That's why I differ from Master Shenhua.
I don't think 6th Patriarch needs any land. Is there kind of like a human way or something? Yeah, I remember that too. And he's just making fun. That's why I need to clarify for the 6th Patriarch, because I respect the 6th Patriarch. Cô nói là ông Lục Tổ, ngài Tiến Hóa ngài nói là quý vị thấy Lục Tổ đi gạt lấy đất người ta, thầy cười thì nó bởi thầy mới nói rõ cho quý vị nghe đó, tại thầy phục Lục Tổ hơn là